Dưới đây là bảng cụm từ vựng rút gọn chính, kèm dịch nghĩa tiếng Anh, tiếng Việt, từ loại, mẹo ghi nhớ siêu nhanh, ví dụ câu hỏi và trả lời song ngữ cho đoạn Where did you grow up? Bảng từ vựng chủ đề, nơi bạn lớn lên. Cụm, chính, nghĩa tiếng Việt, từ loại, mẹo ghi nhớ siêu nhanh. Ví dụ, hỏi trả lời song ngữ. Where trả lệp. Grow up, lớn lên, trưởng thành, cụm động từ phát triển. Grow up, phát triển thành người lớn. Where did you grow up? I grew up in Atlanta. Bạn lớn lên ở đâu? Tôi lớn lên ở Atlanta. En tên từ riêng, giống Atlanta dễ nhớ. I grew up in Atlanta. Tôi lớn lên Atlanta. Boston, thành phố Boston. Danh từ riêng, Boston dễ liên tưởng, bốt cảnh sát ở Boston. Bạn lớn lên ở Boston à? Chicago, thành phố Chicago, danh từ riêng đọc như Chicago. I grew up in Chicago. Tôi lớn lên ở Chicago. Denver, thành phố Denver. Denver tưởng tượng thành phố có tuyết trắng như đen trắng. I grew up in Denver. Tôi lớn lên ở Denver. Edmonton, thành phố Edmonton. Danh từ riêng Edmonton, liên tưởng Canada lạnh. I grew up in Edmonton. Tôi lớn lên ở Edmonton. Fort Worth, thành phố Lee. Danh từ riêng Fort Worth, liên tưởng từ Fort pháo đài. I grew up in Fort Worth. Tôi lớn lên ở Fort Worth. Green Bay, thành phố riêng Green xanh, Bay vịnh, vịnh xanh. Did you grow up in Green Bay? Bạn lớn lên ở Green Bay à? Houston, danh từ riêng Houston, we have a problem. I grew up in Houston. I grew lên ở Houston. Indianapolis, thành phố Indianapolis. Danh từ riêng Indianapolis, thành phố. I grew up in Indianapolis. Tôi lớn lên ở Indianapolis. Jacksonville, thành phố Jacksonville. Danh từ riêng Ville, Jackson, anh tên người. Jackson, phố của Jackson. I grew up in Jacksonville. Tôi lớn lên ở Jacksonville. Thành phố Kansas. Danh từ riêng City, thành phố dễ nhớ. I grew up in Kansas City. Los Angeles, thành phố Los Angeles. Danh từ riêng viết tắt LA dễ nhớ. Hollywood, I grew up in Los Angeles. Tôi lớn lên ở Los Angeles. Miami, thành phố Miami. Danh từ riêng Miami, tưởng tượng bãi biển đẹp. Did you grow up in Miami? Bạn lớn lên ở Miami á? New York City, thành phố new mới, thành phố mới. I grew up in New York City. Tôi lớn lên ở New York. Ottawa, thủ đô Canada. Danh từ riêng Ottawa, nghĩ Canada. I grew up in Ottawa. Tôi lớn lên ở Ottawa. Portland, thành phố Portland. Danh từ riêng Port, cảng. Land, yêu đất, đất cảng. I grew up in Portland. Tôi lớn lên ở Portland. Quebec, tỉnh Quebec. Danh từ riêng phát âm Quebec, vùng nói tiếng Pháp ở Canada. I grew up in Quebec. Tôi lớn lên ở Quebec. Richmond, thành phố. Danh từ riêng Rich, giàu, thành phố giàu có. I grew up in Richmond. Tôi lớn lên ở Richmond. Thành phố San Francisco. Danh từ riêng viết tắt SF, cầu đỏ đồi dốc. I grew up in San Francisco. Tôi lớn lên ở San Francisco. Toronto. Danh từ riêng Toronto, nổi tiếng với tháp CN. I grew up in Toronto. Tôi lớn lên ở Toronto. Washington, D.C., thủ đô Hoa Kỳ. Danh từ riêng D.C. của District of Columbia. I grew up in Washington. Tôi lớn lên ở Washington, D.C. Youngstown, thành phố Youngstown. Young, trẻ. Town, thị trấn trẻ. I grew up in Youngstown. Tôi lớn lên ở Youngstown. Mẹo tổng quát ghi nhớ nhanh. Tất cả tên thành phố là danh từ riêng, luôn viết hoa chữ cái đầu. Cấu trúc mẫu để ghi nhớ. Where did you grow up? I grew up in city. Nghĩa, bạn lớn lên ở đâu? Tôi lớn lên ở thành phố. Mẹo nhớ grow up. Grow vì lớn, grow up, lớn lên. Bạn có muốn tôi thêm cột phát âm quốc tế cho từng thành phố không? Ví dụ, Chicago, Miami. Nếu có, mình sẽ làm bản nâng cao chuẩn luyện nói quốc tế nhé.